Báo cáo với các anh là em học 4 năm opera, nhưng hát toàn tiếng Tây thôi, mệt. May quá xong tốt nghiệp được hát tiếng Việt. Bây giờ tí sẽ có một nhạc sĩ của bên ban âm nhạc của bọn anh sẽ xuống. Thế giao lưu luôn. Cái mà anh em bọn anh hát thôi, chứ còn em hát thì em bọn anh em bọn anh hát thì không rồi. Cho anh chạy nhạc vui. Để em gọi anh Tuấn Phạm, bỏ anh chỗ anh Quang với anh. Và sau đây em xin phép tranh thủ là hát bài. Một bài sáng tác của em được sáng tác được 2 năm rồi, được 25 triệu lượt xem. Bây giờ khoe với cả nhà một tí, chắc sau này già cũng không có bài nào được nhiều thế đâu. Đây là câu chuyện tình của em, nói về một chàng miền quê xứ Nghệ yêu một cô gái, sau đó đi xa xứ và lập nghiệp, và khi quay lại thì cô gái đã đi lấy chồng. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lại đò. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, anh thầm thương cô gái lại đò. Ngày ngày anh sang thăm em, nhà em bên lỡ anh ở bên bồi. Câu đời câu chờ đôi ta thương nhau, trên dòng sông in bóng trăng thề. Một câu vì anh trao, nửa câu vì em thương. Cù sằn cù khoái môi chát mặn, thương anh rồi như đời nghe cứ chiều về cánh cò lội bên sông, cô lái đò xưa nay tròn 18. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi, rằng anh không về, năm tháng đời chờ mong, rằng anh nọ về bên em. Ơi câu vì anh cho mùa xuân anh trở lại, em sang sông lấy chồng bỏ mặc bên đó xưa, quên câu thương câu chờ lỡ hẹn trời ơi. Một câu vì anh trao, nửa câu vì em thương. Cù sằn cù khoái môi chát mặn, thương anh rồi nhớ đợi nghe em. Cứ chiều về cánh cò lội bên sông, cô lái đò xưa nay tròn 18. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi, rằng anh không về, năm tháng đời chờ mong, rằng anh nọ về bên em. Ơi câu vì anh cho mùa xuân anh trở lại, em sang sông lấy chồng bỏ mặc bên đó xưa, quên câu thương câu chờ lỡ hẹn người ơi. Núi Hồng ơi, trách chi đó lỡ duyên tình, người ơi thương nhớ nên anh đi tìm câu vì sống cáo với các anh. Vừa rồi em đi Sài Gòn thi sàn chiến giọng hát được nhất luôn anh ạ. Sàn chiến giọng hát VTV3 chẳng may được giải nhất luôn. Có tôi có xem chương trình đó. À nhỉ, mà nó báo tôi có xem đấy, tức là có nghe, mà vì nhìn mặt chú thì đúng mới nhận ra chú ăn vào đấy. À đúng rồi. Nhưng vấn đề là nhưng mà đến chỉ có mấy tuần nữa mới phát được, em đến tập 13.
Rồi, hôm nay gặp các anh là tập 14 rồi. À, đó là ca khúc của em sáng tác. Và cũng rất là may mắn là được được mọi người đón nhận. Và vừa rồi cũng được một ca khúc nữa. Em cũng hát bài đấy trong cái chương trình mà đi thi. Vâng, em đi thi luôn. Vừa rồi lại cũng có ca khúc là Hà Tĩnh Quê ơi cũng được được mấy triệu lượt xem mới sáng tác. Hát luôn này. Có bao giờ anh viết được phần thơ, trước mắt anh là trời xanh là biển rộng, đêm trăng lên nghe câu hò em hát, thương cha ra đồng bắt con thẹp con cua, nuôi con đến người vai mẹ gầy khô. Dòng sông La chảy về dòng Lam, ngàn phố ngàn sâu như dòng rửa mẹ. Anh đưa em về ghé bên Tam Xoa, ai ơi có về Hồng Lĩnh quê ta. Hoành Sơn yên ngang, vượt qua ngàn bão tố. Đồng Lộc ơi, mười bông hoa bất tử, vì Vũ Thiên cầm tàu anh ra khơi, mênh mang câu hò kể gỗ quê ơi. Rồi cho Tam Hùng một tràng pháo tay nào, cán bộ. Có bao giờ anh viết được phần thơ, trước mắt anh là trời xanh là biển rộng, đêm trăng lên nghe câu hò em hát, thương cha ra đồng bắt con tẹp con cua, nuôi con nên người vai mẹ gầy khô. Dòng sông La chảy về dòng Lam, ngàn phố ngàn sâu như dòng sữa mẹ. Anh đưa em về ghé bên Tam Xoa, ai ơi có về Hồng Lĩnh quê ta. Hoành Sơn yên ngang, vượt qua ngàn bão tố. Đồng Lộc ơi, mười bông hoa bất tử, vì Vũ Thiên cầm tàu anh ra khơi, mênh mang câu hò kể gỗ quê ơi. Anh thương em rồi, tình ta chung đôi, ta đưa nhau về Hà Tĩnh quê ơi. Anh thương em rồi, tình ta chung đôi, ta đưa nhau về Hà Tĩnh quê ơi. À, rất là vui là hai ca khúc này đã được hơn 100 ca sĩ sáng hát thi nhau hát, họ xin được hát và em cũng rất là vui. Sáng tác mấy năm nay bài nào cũng được triệu vui. Anh em sao đút lót rồi đây? Không vi phạm pháp luật đâu. Ôi giời. Ôm nhau thì mới sai thôi. Rồi cảm ơn cán bộ người. Rồi. Nhờ cảm ơn báo. Anh sao cứ đút ở đây bao nhiêu cán bộ ở đây mình có trong sáng không? Không, không ai mình nhìn rất trong sáng, mình đang ngồi dưới bóng đèn anh ạ. À báo nhá, mình đang ngồi dưới bóng đèn. Em xin các anh. Đó là hai ca khúc em sáng tác nổi tiếng năm nay. Vừa làm ca khúc Em Là Cô Gái Anh Thương cho ca sĩ Quang Lê. Thì cũng vừa được 1 triệu view anh ạ. Nhưng mà gặp nhà phê bình âm nhạc thì chắc chưa biết em hát thế nào đâu. À, ca khúc Em Là Cô Gái Anh Thương em sáng tác cho anh Quang Lê. Hiện tại là đang yêu cô gái tên là Thanh Xuân. Sau đó kiểu như là hai người không đến được với nhau đó. À, anh Quang Lê có gọi điện cho em. Ca sĩ Bolero lại gọi điện cho A Páo nhờ A Páo hát sáng tác cho anh đấy ca khúc. Một ca khúc thất tình. Thế em có sáng tác ca khúc đó. Em là cô gái sông Lam, biết yêu anh, biết thương, biết giận. Nhớ thương nhau câu hát em chờ,
sông làm sánh mãi câu hò bên sông. Em là cô gái sông Lam, biết yêu anh, biết thương, biết giận, nhớ thương nhau câu hát em chờ. Sông Lam xanh mãi câu hò bên sông. Đường về rẽ lối em qua, chè xanh mẹ nấu thơm ngon cả làng. Ai ơi bưng bát cơm đây, nhớ khi tối lửa tắt đèn có nhau. Trăng nghiêng đỉnh núi Hồng Lam, ngân nga câu hát em giờ thương ai. Hỏi trăng bao tuổi rồi trăng mà anh chưa về. Em có hòn thanh xuân, đời người khi đục khi trong, sông sâu tìm về với biển. Trăng nghiêng soi bóng anh về, thương em anh hát câu hò bên sông. Trăng nghiêng soi bóng anh về, thương em anh hát, em là cô gái anh thương. Vâng anh, em có duyên triệu view thôi, bởi vì em hát em cũng thấy bình thường thôi, nhưng mà bởi vì họ yêu, mọi người yêu quá cho nên là bị triệu view trước khi mà em chưa kịp hát cũng bị triệu view. Đấy, đây là cũng may mắn đấy. A Báo thì là từ Mát Phì Lèng là A Báo cũng đã nổi rồi, từ vâng. Khi thổi sáo trên Mát Phì Lèng đúng không? Vâng, nổi lành phành thôi anh ơi. Vâng. Nhưng mà A Báo một điều tên là A Báo, để... A Báo sinh ra và lớn lên tại Nghệ An, tại Tân Kỳ Nghệ An, nhưng mà khi A Báo lên đến Tây Nguyên Đá Đồng Văn này thì A Báo đã sáng tác một bài nào về trên vùng cao nguyên đá này chưa? Vâng, em có một ca khúc mới được huy chương trường vàng toàn quốc ấy, thì em muốn hát tặng cả nhà luôn. Ca khúc này nói về Thập Mã Đèo, một con đèo ngoằn ngoèo uốn lượn trên cao nguyên đá. Ngày xưa đồng bào lấy sức ngựa để chở những chuyến hàng lên với vùng cao Hà Giang, chở những chuyến hàng đi xuống miền xuôi để thông thương buôn bán. Đồng bào giữ những chú ngựa nào vượt được đèo, còn những chú ngựa nào không vượt được đèo thì cho vào nồi thắng cố. Thắng cố là những món ăn ẩm thực của vùng cao. Thập Mã Đèo lượn vòng quanh co, nơi đại ngàn đá sang, dưới núi rừng đường đạo khoe sắc như chỉ hồng trên đá. Ô cô em lênh mùa hoa, sai sai lo sai sai, bu sai sai lo sai sai, ôi chứ ở mê mê, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống ở mê mê, vượt sông đèo vượt gió ngang, Thập Mã Đèo nghiêng nghiêng núi, như dải lụa vắt ngang trời, vang tiếng khèn ve trong gió. Rực sắc sợi Thập Mã Đèo, nghe tiếng lòng bao lưu luyến, lời ước hẹn mùa xuân về, về với Thập Mã Đèo. Mù say say lò say say, mù say say lò say say, yêu chứ mê mê, vượt sông đèo vượt gió ngàn, Thập Mã Đèo nghiêng nghiêng núi, như dải lụa vắt ngang trời, vang tiếng khèn vai trong gió, rực rỡ trời Thập Mã Đèo, nghe tiếng lòng bao lưu luyến, lời ước hẹn mùa xuân về,
về với thăm mô đèo, về với thăm mô đèo, về với thăm mô đèo. Anh ơi, được huy chương vàng thôi em, nhưng mà hát là vàng hết cả mắt anh nha. Chỉ huy chương vàng thôi nha. Cảm ơn cán bộ. Đó, ca khúc mà em tâm đắc nhất và hiện tại không có ai hát được bài này. Vừa rồi là có làm chương trình VV4 cho anh Hào đúng không? À vâng, đúng rồi. Đấy, vừa rồi Hào đấy. À đúng rồi. Cả chào cán bộ nha, nhìn quen quen. Anh bên cạnh hàng xóm của VV4. À, anh là bên ban âm nhạc. À vâng. Anh Hào bên đấy không chứ anh. Ôi đừng theo năm. Thế là tuyệt rồi mà. Không phải trả lắm mà. Nhưng mà anh. Vâng vâng. Anh cứ bảo hứa là thằng gì à. Rất là vui được gọi anh. Thằng ra gì nó được. Thì bao giờ kiểu của anh thì không. Thử các báo hoa đi. Thử tặng hoa đi. À không. Xuống chợ, xuống chợ ăn thang khô. Xuống chợ uống rừng vô. Uống cho mày này, uống cho tao. Uống cho tiền khèn vút lên cao. Nó hay là đời, trời đất cuồng quay. Bát này là bát nữa. Bát nữa là bát này. Uống để thương để nhớ, lời nói như tên bay. Cứ gặp nhau là uống, mà uống là phải say. Đường vùng cao họ là thế. Uống chưa say chưa về. Vừa đi đường vừa hát, bài nào cũng khê khê. Tay tông vào đứa ngựa, con ngựa cũng say say. Chân bước theo chân ngựa, người ta như trên mây. Sơ chảy nhở sơ chảy mũ nàng kia. Sơ chảy nhở sơ chảy mũ hầu chơ. Hoppa pu na hoppu tu. Hoppu tàu à hoppu tê. Hù hoppa có khơ. Bẹt thó nè khơ. Bát này là bát nữa. Hủy bát nữa là bát này. Uống để thương để nhớ, lời nói như tên bay. Cứ gặp nhau là uống, mà uống là phải say. Vùng vùng cao họ là thế. Uống chưa say chưa về. Vừa đi đường vừa hát, bài nào cũng khê khê. Tay tóm vào đứa ngựa, con ngựa cũng say say. Chân bước theo chân ngựa, người ta như trên mây. Bát này là bát nữa. Hủy bát nữa lại bát này. Người vùng cao là thế. Người miền xuôi cùng thế. Người vùng cao là thế. Người miền xuôi cùng thế. Người vùng cao là thế. Người miền xuôi cùng thế. Bạn nên thấu chính bùi lò khó tê. Là cái lúa lò nào lò chua tông. Bà mẫu chính bùi lò khó tê. Tên bò hớp bông xa bà nên thấu. Dốc núi cao cao đoàn ngựa thổ. Nắng gió mưa trơn giữa lưng đèo. Chờ phiên vùng cao tình trời đời. Chuyến hàng ngược đeo hư thác reo. Gần vang tiếng khèn. Con đường dốc quanh co ngàn trùng người. Vẫn đi ngựa vẫn đi. Ngược dốc đã treo leo vượt kề người. Vẫn đi ngựa vẫn đi. Ngựa cùng ta hà nào. Vượt đèo dốc núi. Nàng đã lên phiên chợ vùng cao. Vượt núi cao anh lại gặp em. Phiên chợ vùng cao. Phiên chợ vùng cao. Phiên chợ vùng cao. Em gặp cái gì Tùng Dương ở Mèo Vàng, em hét Tùng Dương tủ thuyết áp vào ngủ luôn. À, hát bài thết bạn. Em hôm đấy em hát mà Tùng Dương cũng phải trốn luôn. Ờ đấy, vui mà. Đóng rượu cho chạy luôn. Tặng hoa cho A Báo. Dạ rồi, cảm ơn cán bộ rồi. Chụp cái ảnh. Dạ rồi. Một hai ba. Một hai.
đẹp quá cơ. Em hát mà Tùng Dương bảo sao mày hát khỏe thế, tao còn khỏe hơn cả mày đấy. Vâng, em được giao lưu với Tùng Dương. Có video. Tùng Dương hay hát quái, em còn hát quái hơn. Sợ gì mình cũng vui mà. Anh sẽ chụp với bên ban âm nhạc một kiểu. Chỗ đang nghe điện thoại. Bạn âm nhạc thôi. Anh sẽ chụp. Tranh tủ em làm một tí, không có tí nữa mọi người đi ngủ. Giang chồng ơi, về đây chơi. Cả nhà thân mến, A Báo xin phép được khép lại video ở đây, máy sắp hết pin rồi. Chúc cả nhà có một chuyến du lịch trải nghiệm trên kênh của A Báo thật sự vui và đầy nghĩa. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại Mù Say Say Lò Say Say. Chào cả nhà. Cảm ơn. Mù Say Say Lò Say Say. Mù Say Say Lò Say Say. Hầu chứ hầu mẹ mẹ. Đi nhanh nhanh về nhanh nhanh. Đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống hồ mè mè. Thầm mã đèo luôn vòng quanh co, nơi đại ngàn đa xám. Giữa núi rừng đường đao khoe sắc như chỉ hồng trên đá. U chàng trai mi tu mù say say lòi say say. Mù say say lòi say say hồ chứa.
nhanh nhanh về nhanh nhanh. Đi nhanh nhanh về nhanh nhanh, ta uống cầu mẹ mẹ. Thank you.